Khi đi du lịch, nhiều người từng gặp một cảnh khá quen thuộc. Trong nhà hàng, sân bay, khách sạn hay điểm tham quan, có một nhóm du khách Trung Quốc trò chuyện rất sôi nổi. Họ gọi nhau từ xa, cười rất to, có người còn mở loa ngoài của điện thoại, âm thanh đôi khi vang khắp cả khu vực. Vì thế nhiều người đặt câu hỏi, tại sao người Trung Quốc thường nói to như vậy? Có phải họ không biết giữ ý? Có phải tiếng Trung bắt buộc phải nói to nghe mới rõ? Hay đó chỉ là một định kiến cho chúng ta nhìn thấy vài trường hợp rồi đánh đồng tất cả? Trước hết phải thật công bằng, không phải người Trung Quốc nào cũng nói to. Một đất nước có hơn 1 tỷ người, hơn 1,4 tỷ người thì không thể ai cũng giống ai. Tuy nhiên, việc một bộ phận người Trung Quốc có xu hướng nói lớn ở những nơi công cộng là điều có thật. Và muốn hiểu rõ, chúng ta phải nhìn vào từng nguyên nhân. Rõ ràng là việc sống trong một môi trường lớn thì con người tự nhiên sẽ nói to. Hãy tưởng tượng bạn đang ngồi trong một nhà hàng rất đông, bàn bên cạnh đang thì uống bia, phía sau có người gọi món, trong bếp đầu bếp đang xào thức ăn, bát đũa va vào nhau liên tục, bên ngoài đường xe cộ chạy qua chạy lại, tiếng người, tiếng máy, tiếng nhạc tạo thành một mớ âm thanh. Và trong hoàn cảnh như vậy, nếu nói nhỏ, người đối diện sẽ không nghe thấy. Bạn buộc phải nâng giọng, người bên cạnh cũng nâng giọng, sau đó cả căn phòng cũng nói to hơn. Đây là một phản ứng rất bình thường của con người. Khi môi trường xung quanh ồn, chúng ta thường tự động để tăng âm lượng. Nhiều lúc chính người nói cũng không nhận ra mình đang nói to. Chúng ta chỉ đơn giản điều chỉnh giọng nói để người khác nghe rõ hơn. Trung Quốc thì có rất nhiều những thành phố đông dân. Bắc Kinh, Thượng Hải, Thâm Quyến, Quảng Châu, Trùng Khánh đều có hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu người sinh sống. Đường phố đông, nhà hàng đông, ga tàu đông, khu du lịch cũng đông và con người thường xuyên phải giao tiếp giữa rất nhiều âm thanh. Nếu một người lớn lên trong một môi trường như vậy thì mức âm lượng mà họ cho là bình thường có thể sẽ cao hơn mức bình thường của những người khác. Ví dụ một người Trung Quốc đang nói âm lượng quen thuộc của họ không nghĩ là mình đang nói to. Nhưng khi bước vào một không gian yên tĩnh, ví dụ như tại Nhật Bản chẳng hạn, giọng nói đó lập tức trở nên rất nổi bật. Người Nhật thì cảm thấy ồn, còn người Trung Quốc lại không hiểu vì sao người ta lại nhìn mình như thế. Đây chính là cái sự khác biệt giữa định nghĩa thế nào là nói to. Mỗi một xã hội lại có một suy nghĩ khác nhau về nói to. Các nguyên nhân tiếp theo khiến chúng ta thấy nhiều người Trung Quốc nói to nó liên quan đến văn hóa giao tiếp. Thì trong nhiều gia đình Trung Quốc, một bữa ăn đông vui thường phải có tiếng nói, tiếng cười, tiếng mời nhau ăn uống. Mọi người cùng nói, người này chen vào câu chuyện của người kia, người lớn gọi trẻ con, bạn bè tranh nhau kể chuyện, không khí càng ồn ào họ càng cảm thấy vui. Một bàn ăn mà im lặng quá đôi khi lại bị xem là thiếu sức sống. Khách đến nhà mà ai cũng ngồi ngay ngắn, nói vài câu nhỏ nhẹ rồi thôi thì gia chủ có thể cảm thấy không khí không được vui cho lắm. Ngược lại, khi mọi người cùng ăn to nói lớn, gắp thức ăn cho nhau, mời nhau ăn uống liên tục trò chuyện, bữa ăn được xem là thành công. Nó cho thấy người ta thân thiết và không giữ khoảng cách, không cần quá khách sáo. Vì thế trong một số hoàn cảnh, nói to không có mang ý nghĩa là thô lỗ. Nó có thể mang ý nghĩa là nhiệt tình. Nó thể hiện rằng người nói đang hào hứng, họ muốn người khác tham gia vào câu chuyện của mình và họ không cố tình gây phiền hà. Điều này dễ tạo ra hiểu lầm khi người Trung Quốc ra nước ngoài, họ vẫn sử dụng cách giao tiếp quen thuộc, nhưng người nước kia lại có một cách nhìn khác. Một người Trung Quốc có thể đang kể chuyện rất là vui, giọng cao dần, tay chân cũng chuyển động nhiều, nói to, vỗ vai người bên cạnh. Đối với bạn bè ông ấy đó là một sự thân thiện, nhưng ở bàn kế bên thì người ta có thể nghĩ rằng hai người đang sắp cãi nhau. Thực tế nhiều khi họ chỉ đang bàn xem món nào ngon hơn, giá món ăn có đắt hay không hoặc ngày mai đi đâu chơi. Tiếng Trung cũng có nhịp điệu khá rõ, nhiều âm được phát ra dứt khoát, cao độ thay đổi liên tục. Vì vậy, đối với những người không hiểu tiếng Trung, một cuộc trò chuyện bình thường đôi khi nghe có vẻ căng thẳng hơn so với thực tế. Tuy nhiên cũng cần phải nhấn mạnh một điều, tiếng Trung không bắt buộc phải nói to, người Trung Quốc hoàn toàn vẫn có thể nói nhỏ và vẫn hiểu ý nhau. Nguyên nhân nằm ở thói quen giao tiếp nhiều hơn là bản thân của ngôn ngữ. Rồi là cái quan niệm về không gian công cộng ở mỗi nước cũng có những cái sự khác biệt. Ở một số nước như là Nhật Bản chẳng hạn, tàu điện được xem là nơi cần giữ im lặng. Mọi người hạn chế gọi điện thoại phải để chế độ rung. Khi nói chuyện thường hạ giọng và sợ làm phiền người lạ. Tại nhiều nước Bắc Âu cũng vậy, không gian cá nhân rất được coi trọng. Người ta không muốn tiếng nói của mình tràn sang phần không gian của người khác. Một người nói chuyện điện thoại quá to có thể bị nhìn bằng ánh mắt không hài lòng. Trong xã hội Trung Quốc truyền thống thì phép lịch sự thường tập trung mạnh vào những người có quan hệ trực tiếp với mình. Đó là cha mẹ, ông bà, thầy cô, cấp trên, khách đến nhà, họ hàng, bạn bè. Một người có thể rất hiếu thảo với cha mẹ, họ có thể mời khách ăn uống cực kỳ chu đáo, họ có thể nhường phần ngon cho người lớn tuổi. Nhưng khi ở trên tàu hoặc ngoài quảng trường, họ lại ít để ý đến những người hoàn toàn xa lạ. Điều này không có nghĩa họ là người xấu, chỉ là cách nhìn nhận về những cái không gian chung có phần khác nhau mà thôi. Ở một cộng đồng nhỏ, mọi người thường quen biết nhau, người ta gọi nhau từ đầu làng đến cuối ngõ, có việc thì nói ngay, không có ranh giới quá rõ giữa không gian cá nhân và không gian chung.
Nhưng trong một thành phố hiện đại, hàng nghìn người lạ cùng chia sẻ tàu điện, thang máy, nhà hàng và khách sạn. Khi đó con người cần có những quy tắc mới. Họ phải học cách giảm âm lượng, họ phải chú ý rằng xung quanh còn nhiều người khác. Quá trình này đúng là cũng cần thời gian và không phải ai cũng thay đổi ngay lập tức được. Ngày nay tại phần lớn các thành phố lớn của Trung Quốc thì giới trẻ đã ý thức hơn rất nhiều. Họ dùng tai nghe, họ nói nhỏ trên tàu điện, họ cũng khó chịu khi người khác mở video bằng loa ngoài. Trên mạng xã hội Trung Quốc, việc gây ồn ào nơi công cộng cũng thường xuyên bị chỉ trích. Điều đó cho thấy văn hóa không đứng yên mà nó đang thay đổi theo thời gian. Cái điều này thì có lẽ là chúng ta cũng nhìn thấy là ở Việt Nam cũng có như vậy. Rất là nhiều người vào thang máy hoặc là ở những khu vực công cộng không hiểu sao lướt mạng xã hội mà cứ mở loa ngoài uỳnh oang, nói rất to rồi là nói chuyện cứ như kiểu là đang cãi nhau. Đúng là cũng cần thời gian mà thay đổi. Không đơn giản là ý thức đâu mà có khi người ta cũng không nghĩ như vậy là mình đang vô ý. Người ta nghĩ đó là chuyện rất bình thường. Nguyên nhân tiếp theo khiến chúng ta thấy là người Trung Quốc nói rất là to bởi vì họ hay đi theo đoàn. Trong nhiều năm, khách du lịch Trung Quốc thường đi theo đoàn. Một đoàn có thể gồm vài chục người già, trẻ nhỏ, có gia đình đi cùng nhau, hướng dẫn viên phải liên tục gọi mọi người tập trung. Hãy hình dung một đoàn 30 người đang đứng giữa sân bay, người này đi mua nước, người kia vào nhà vệ sinh, một gia đình thì đang chụp ảnh, hướng dẫn viên phải giơ cờ và gọi lớn để mọi người cùng nghe thấy. Sau vài lần như vậy, việc nói to trở thành bình thường. Trong đoàn đông, mỗi người cũng phải nói to hơn để vượt qua tiếng của những người khác. Người thứ nhất nâng giọng, người thứ hai cũng nâng giọng, người thứ ba lại nói to. Cuối cùng cả nhóm giống như đang tổ chức một cuộc họp ở ngoài trời. Khi đi cùng người quen, con người cũng dễ quên mất xung quanh có người lạ. Họ đang vui, đang bận nói chuyện với nhau và họ ít để ý đến ánh mắt của người khác. Hiện tượng này không chỉ xảy ra với người Trung Quốc. Một đoàn khách đến từ bất kỳ quốc gia nào cũng có thể gây ồn. Một nhóm học sinh đi tham quan thường ồn, một đoàn cổ động viên thể thao cũng thường ồn, một gia đình đông người đi nghỉ cũng thường ồn. Tuy nhiên vì khách Trung Quốc có số lượng rất lớn, hình ảnh này xuất hiện thường xuyên hơn. Và công bằng phải nói một điều, thực tế mỗi nền văn hóa đều có những nhóm nổi tiếng về nói chuyện sôi động. Người Việt Nam chúng ta chỗ nào mà tập trung thì cũng nói to, như mổ trâu mổ bò luôn. Người Ý dùng nhiều cử chỉ và nói chuyện giàu cảm xúc. Người Mỹ có thể nói khá lớn trong nhà hàng. Người Tây Ban Nha và một số nước Mỹ Latin cũng có văn hóa giao tiếp náo nhiệt. Tại Việt Nam, cảnh gọi điện thoại rất to, mở loa ngoài hoặc nói chuyện ồn ở trong quán ăn cũng không hề hiếm. Nếu một đoàn khách Việt Nam đi ra nước ngoài, cười nói lớn gọi nhau từ xa, người dân địa phương cũng có thể cảm thấy khó chịu, giống như chúng ta cảm thấy với một số đoàn khách Trung Quốc. Khác biệt lớn nhất là Trung Quốc có dân số đông và lượng khách du lịch lớn. Vì vậy, những hành vi của họ dễ được nhìn thấy hơn. Khi một nhóm người xuất hiện nhiều, những điểm tốt và điểm xấu của họ đều trở nên nổi bật hơn. Do đó, không nên coi nói to là một đặc điểm riêng của dân tộc Trung Quốc. Đúng hơn, đó là kết quả của môi trường, thói quen, hoàn cảnh và sự khác biệt về mặt văn hóa. Bởi vì nếu mà có những hoàn cảnh như vậy thì hầu như ai cũng nói to. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.